Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng làm món ăn thanh đạm nhưng rất hấp dẫn, đó là tàu hũ khi nước dừa. Cách này đơn giản nhưng rất tuyệt để chế biến và thưởng thức tàu hũ. Là ý tưởng để bữa ăn gia đình thanh đạm hơn. Những miếng tàu hũ màu sắc hấp dẫn, mềm thơm, thấm vị được khìa cùng nước dừa tươi chắc chắn sẽ nhanh chóng diệt sạch nồi cơm nhà bạn. Chúng ta cùng làm ngay nha. Mời các bạn tham khảo vài nguyên liệu đơn giản sau để chuẩn bị trước khi bắt đầu. Đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu ha. Với hành tím thì mình băm nhỏ ra. Tỏi thì mình cũng băm nhuyễn luôn ha các bạn. Và mình xắt nhỏ một ít hành lá để khi hoàn thành xong mình rắc lên mặt đậu hũ cho thơm ha. Bây giờ mình sẽ cắt đậu hũ này thành những miếng vừa ăn. Miếng đậu hũ của mình bản hơi to nên mình sẽ cắt đôi ra trước. Sau đó mình cắt theo chiều ngang thành những thanh dài như thế này. Bề ngang khoảng 2,5 phân, còn chiều dài thì theo bản miếng đậu hũ mà các bạn cắt nha. Tiếp theo thì mình sẽ chiên đậu hũ hết các bạn. Cho dầu ăn vào chảo, cho nhiều một chút để sao cho ngập miếng đậu hũ, chiên cho nhanh đó các bạn. Mình chiên cho miếng đậu hũ nó vàng nè, không chiên giòn quá đâu nha, đậu sẽ bị khô đó. Việc chiên đậu hũ giúp đậu hũ vàng đều hấp dẫn và khi rim đậu hũ sẽ dễ thấm nước dừa hơn và không bị bể nát. Do đó các bạn đừng bỏ qua bước này nha. Đậu hũ vàng đều 4 mặt như thế này là được rồi. Mình vớt ra rổ và để sẵn giấy thấm cho bớt dầu nha. Bước tiếp theo mình sẽ rim đậu hũ với nước dừa. Cho vào chảo một muỗng canh dầu ăn. Tiếp tục cho hết số hành tím và tỏi vào. Đảo đều và phi lên cho thơm. Ai ăn thuần chay thì mình bỏ phần tỏi ra nha. Sau đó mình cho hết đậu hũ đã chiên vào. Đảo đều các mặt để thanh đậu hũ được thấm đều gia vị thơm. Tiếp theo thì mình cho 280ml nước dừa vào. Mình rim với lửa vừa trong vòng 3 phút cho đậu hũ ngấm nước dừa. Tiếp tục mình sẽ nêm vào đây 1,5 muỗng canh nước mắm. Bạn nào ăn chay thì mình dùng nước mắm chay hoặc nước tương ha. 1 muỗng cà phê hạt nêm. Nửa muỗng cà phê muối. Nửa muỗng canh đường. 1 muỗng canh tương cà. 1 muỗng canh tương ớt. Nửa muỗng cà phê tiêu. Khuấy đều lên cho gia vị tan ra. Sốt cà và tương ớt cho màu đẹp và giúp nước kho có độ sánh nhẹ, đồng thời tăng thêm hương vị cho món ăn đó các bạn. Mình trở đều cho những miếng đậu hũ thấm đều gia vị. Và dùng muỗng rưới đều nước sốt lên những miếng đậu. Sau đó mình hạ lửa nhỏ xuống và mình rim cho đến khi nước dừa ngấm vào đậu hũ sệt lại như vậy. Rồi tắt bếp. Thời gian rim thì khoảng 8 đến 10 phút đó các bạn. Bạn nào thích ăn hành thì mình rắc thêm chút hành lá lên mặt đậu hũ cho thơm ha. Mình xếp đậu hũ ra đĩa. Rưới chút nước sốt còn lại lên mặt đậu hũ nè. Trang trí thêm ngò và ớt. Thêm chút tiêu cho thơm nè. Bây giờ thì mình dùng cơm thôi các bạn. Nhìn có hấp dẫn không nè? Bên ngoài miếng đậu được áo đều lớp sốt vàng cam ngon mắt. Vỏ ngoài dai dai
Bên trong mềm, thấm nước dừa tươi cùng gia vị, được rim cho sánh lại, rất thơm và vừa ăn. Món này nguyên liệu vừa dễ kiếm, giá thành lại rẻ, cách thực hiện lại nhanh gọn, rất thích hợp để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày thường nhiều thịt cá đó các bạn. Nào cùng vào bếp để đổi món cho bữa cơm gia đình với món ăn thanh đạm này nha. Nếu thích video của mình, hãy cho mình một like và đừng quên nhấn vào nút đăng ký để nhận những video nấu ăn mới nhất của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình dương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.